Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Người Việt Nam được cả thế giới công nhận là giỏi giang, thân thiện, dễ mến. Song đôi lúc họ cũng phải mắt chữ O, miệng chữ A khi bất ngờ xem được những đoạn clip quay lại hành động đáng sợ của người Việt. Như thanh niên lết trên đường ăn xin, hết giờ thì đứng dậy đi về. Hay kiểu cúng bái bá đạo của người dân miền Tây. Hãy cùng thế giới hôm nay khám phá 40 hành động đáng sợ người Việt mà thế giới vẫn không thể hiểu nổi nhé. Cảnh tượng người đàn ông bò lết ăn xiên trên đường khiến ai cũng thương cảm, vì có lẽ chân ông ấy bị tận nguyền. Nhưng rồi mọi người bị cảm lạnh ngang khi người đàn ông tự dưng đứng dậy đi một cách bình thường. Kiểu này là hết giờ làm phải không các bạn? Ui giời ơi! Thấy quán ế khách, ba nam nhân viên ngồi ngủ gục. Cô gái đã có màn làm họ tỉnh ngủ rất gì về này nọ. Cái gì vậy bà nội? Có vẻ mấy bộ phim được đề cử cuốn quá, nên người bà quên luôn việc mình đang trông cháu. Thậm chí đứa nhỏ rớt luôn khỏi võng mà bà còn chưa hay. Camera vô tình quay được cảnh giật điện thoại, nhưng phản ứng của mấy cô gái lạ lắm. Người thì coi như không có gì xảy ra, trong khi hai cô nàng ngồi chung thì thờ ơ, kiểu chuyện của ai người nấy lo. Ủa? Gì vậy? Ủa gì vậy? Điều khiển xe máy khi chưa đủ tuổi, thay vì bị phạt hành chính, cậu bé này lại bị anh cảnh sát giao thông phạt đứng thục dầu ngay ngã tư đường. Niệm luôn rồi. Cuộc thi câu cá tổ chức ở Việt Nam làm cả thế giới phải nể sợ. Sau khi câu xong, các cần thủ con cá để tính giải. Nhưng mấy con cá câu được bự dữ chưa các bạn? Chưa bẩm cắn na. Từ từ. Rồi, vô. Đây là 146. Đó là 140. Nặng hơn à? Đúng rồi, nặng hơn bác. Cân lại cho anh Nguyên, cân lại cái này. Rồi, tới công chuyện này. 100 gram này, đừng là cân lại rồi. Mỗi vùng miền sẽ có một cách cúng bái tín ngưỡng khác nhau. Nhưng bạn đã thấy cách lên đồng nào mà như phim cương thi của Trung Quốc chưa? Trời đất ơi, tự nhiên cái tôi tỉnh lại liền luôn. Tự nhiên tôi hết hồn rồi. Thôi, trời ơi, thôi. Thôi, tôi sợ lắm, thôi, tôi không quay lại. Thôi, làm đi, tôi không biết. Sau khi xe ô tô bị va quẹt, chàng trai lái taxi liền xuống xe và chưa nói gì đã thi triển quyền cước trước xe va chạm. Theo bạn, tài xế liệu có dám xuống không? Rồi, mày xong rồi. Đoạn clip được người đi đường chia sẻ về cặp đôi đi xe máy. Không hiểu ngồi kiểu gì mà trông đáng sợ quá các bạn à. Không biết mấy anh cảnh sát giao thông mà gặp phải thì phản ứng thế nào nhỉ? Hiểu kiểu gì?
mỗi dân nhậu đều có phong cách uống khác nhau. Dù bệnh không thể trực tiếp ăn uống bằng miệng, nhưng người đàn ông vẫn cạn ly qua ống truyền dịch. Dân chơi thì đâu sợ mưa rơi đúng không nào? Ui giời ơi. Xin vĩnh biệt cụ. Đi bơi, nhưng thanh niên lại thực hiện màn nhảy xuống hồ nước một cách kỳ lạ, làm người xem cảm thấy đau giùm. Tay ôm ấp hai cô gái, nhưng chàng trai vẫn không quên gọi điện cho một cô gái khác. Đúng là cao thủ không bằng tranh thủ. Thông minh lắm. Đúng là con trai của ta. Bảo đẻ con gái cho Thùy Mị nết na. Ông bố nào ngờ chỉ vì ngồi nhậu mà bị con gái cho một vố trọng gọng. Cảnh này thật quen thuộc. Ta đã từng thấy nó ở đâu rồi. Chở người đàn ông đi xe máy trên đường, nhưng người phụ nữ lại có hành động khiến ai nhìn thấy cũng sợ hãi. Lần đầu đám cưới, nhưng chú rể thể hiện động tác bái lạy với tổ tiên. Dù kỳ lạ nhưng rất chuyên nghiệp. Với phụ nữ Việt, không cần biết là đang ở đâu, chỉ cần gặp đúng người là mình cứ tám chuyện thôi. Các bạn thấy có đúng không? Gặp nhau rồi, thật khó lìa xa. Bao tâm sự còn đang dang dở. Tình ta mênh mông như biển trời, nhưng chí chàng còn rộng lớn hơn. Kiếp này đôi ta không duyên phận, đành lặng lẽ chúc chàng bình an. Đã mấy lần trăng tròn trăng khuyết, ta ra đi để lại những vấn vương. Theo chia sẻ của chủ gara, xe hư sửa mãi không được, nên đành xài chiêu cuối là thuê đường tanh và làm phép. Body and a boy make a big noise, getting in the sea, gonna be a big man someday. You got mud on your face, big disgrace, kicking a can all over the place. We will rock you. We will rock you. Thanh niên thực hiện cú đánh bida nhanh mạnh, nhưng đáng sợ là bóng bida không mắc quả nào mà chiếc dép lại bay mất. Con đường mòn treo leo bên vực thẳm, vậy mà hai thanh niên vẫn có thể chạy xe máy qua được, khiến người xem lạnh người. Ui giời ơi. Bánh sau của xe không hề lanh, nhưng chiếc xe vẫn có thể chạy được. Các tài xế Việt Nam đúng là đỉnh của chóp. Nếu có dịp đi đám cưới miền Tây, bạn sẽ không khỏi bất ngờ khi nhìn thấy người đội trưởng đội tiếp rượu. Được bầu giữ chức này thì tửu lượng chắc cũng không phải dạng vừa đâu. Nên các bạn đừng dại mà dây vào nhé.
Một người trong xóm trọ đã chia sẻ về cuộc đối thoại của hai vợ chồng. Nó chân thật đến mức làm người nghe phải sợ. Ngày nào cũng năn nỉ, rồi tôi cho chơi, về chơi nữa chừng hút ra. Ai mà chịu được, hỏi hết đi, ai đâu mà chịu được vậy? Sầm không, tự nhiên nó sớm nhỏ luôn. Nhỏ gì mà nhỏ. Anh cũng mắc cỡ vậy, khả năng anh có nhiêu đó nhiêu. Khả năng gì đâu mà khả năng đàn ông gì kỳ cục vậy, bây giờ đi hỏi hết đi. Ngày nào cũng năn nỉ đi theo, năn nỉ. Rồi kêu người ta cho chơi. Ta cho chơi cho đã rồi, giờ nửa chừng hút ra à. Mắc cỡ của mình nè. Có đâu mắc cỡ. Gì? Nhà bữa nay nha hả, làm biết chuyện. Vận động viên lên tuyên thệ trước khi thi đấu bóng đá. Tự dưng ban tổ chức và trọng tài áp lực ngang. Với lời hứa không đấm, không đạp, không chửi, không đòi đập đối thủ, không đuổi trọng tài. Tôi, vận động viên Lê Quang Phi, đội tuyển đội bóng đá nam xóm Trung Hoa, xin hứa không đấm, không đạp, không chửi, không đòi đập đối thủ, không đuổi trọng tài. Xin hứa. Đi thi bằng lái mà xe đi, bánh ở lại kiểu này thì theo các bạn, vậy là chàng trai đậu hay rớt? Bài thi tiếp theo, bài thi qua vệt bánh xe và đường hẹp vuông góc. Bài thi tiếp theo, bài thi đường vòng quanh co. Sao mà đỡ được? Từ ngày bán heo, thanh niên tá hỏa khi phát hiện dường như con heo có tập môn nhảy cao. Hành động của người Việt nào bạn cảm thấy ấn tượng và đáng sợ nhất? Bạn cũng có thể chia sẻ những hành động mà mình phát hiện với mọi người trong phần bình luận. Xin chào và hẹn gặp lại!